đại chiến Bồ Đào Nha với Tây Ban Nha không chỉ là cuộc đối đầu của những ngôi sao, mà là trận chiến cân não trên sa bàn số giữa hai tư duy bóng đá đỉnh cao. Liệu một không gian chỉ rộng 10-50 cm có thể quyết định số phận của cả một nhà vô địch châu Âu? 50% sức mạnh của đội tuyển Tây Ban Nha sẽ bị bóp nghẹt nếu khối đội hình của họ bị chia cắt bởi những thuật toán phòng ngự từ Bồ Đào Nha. Chào mừng quý vị khán giả đang đến với không gian phân tích chiến thuật đặc biệt trên sa bàn số của chúng tôi. Trong vài phút sắp tới, chúng ta sẽ cùng bóc tách toàn bộ những bí mật cốt lõi của trận đại chiến kinh điển này. Quý vị sẽ được thấu thị cách hệ thống Tiki Taka 2.0 vận hành dữ liệu không gian để bóp nghẹt tuyến giữa đối phương. Chúng ta cũng sẽ giải mã hành trình thoát pressing mang tính toán học của đội tuyển Bồ Đào Nha. Đây không chỉ là một trận bóng đá, đây là cuộc đấu trí đỉnh cao giữa bản năng thiên tài và những lập trình tối tân. Hãy kiên nhẫn theo dõi đến những phút cuối cùng để tìm ra câu trả lời đâu là tử huyệt có thể làm sụp đổ cả một đế chế. Bóng đá đỉnh cao trong kỷ nguyên hiện đại đã vượt qua giới hạn của những kỹ năng thuần túy. Mỗi bước chạy trên sân giờ đây đều được định vị bằng hệ thống định vị tọa độ vệ tinh. Trận đại chiến giữa Bồ Đào Nha và Tây Ban Nha luôn mang một lớp áo thâm sâu của lịch sử, văn hóa và trường phái bóng đá. Tây Ban Nha bước vào trận đấu này với tư thế của một kẻ gieo rắc nỗi sợ hãi bằng quyền kiểm soát. Trong khi đó, Bồ Đào Nha đại diện cho sự lạnh lùng, thực dụng và khả năng chuyển trạng thái có độ chính xác như một máy quét tia laser. Hãy nhìn vào sự thay đổi của họ trong những giải đấu gần đây. Họ không còn chơi bóng chỉ bằng cảm xúc hay sự ngẫu hứng của các ngôi sao. Mọi phương án tiếp cận trận đấu đều được số hóa và thử nghiệm hàng nghìn lần trong phòng thí nghiệm chiến thuật. Trận đấu hôm nay chính là đỉnh cao của sự tiến hóa đó. Hai tư duy chiến lược, hai cách thức khai thác không gian sẽ va chạm trực diện trên thảm cỏ xanh. Chúng ta hãy bắt đầu bằng hiện tượng mang tên Tiki Taka 2.0. Nhiều người lầm tưởng Tây Ban Nha vẫn đang chơi thứ bóng đá ban bật rườm rà của 10 năm trước. Nhưng không. Hệ thống của huấn luyện viên Luis de la Fuente là một phiên bản mang tính sát thương cao hơn rất nhiều. Họ kiểm soát bóng không phải để ru ngủ mà để kéo giãn. Sự xuất hiện của các dữ liệu không gian đã giúp Tây Ban Nha tối ưu hóa từng mét vuông trên sân. Họ thiết lập một khối liên tuyến cực kỳ chặt chẽ. Khoảng cách giữa các cầu thủ luôn được duy trì ở mức lý tưởng từ 12 đến 15 mét. Cự ly này cho phép quả bóng di chuyển với tốc độ tối đa, trong khi đối phương không có đủ thời gian để áp sát. Hãy quan sát cách họ bóp nghẹt tuyến giữa. Mỗi khi mất bóng, khối liên tuyến này ngay lập tức thu hẹp lại, tạo thành một chiếc bẫy vô hình. Đối thủ sẽ có cảm giác mình đang bị bao vây bởi 4 hoặc 5 chiếc bóng áo đỏ. Đó chính là nghệ thuật định vị không gian của bóng đá hiện đại. Tây Ban Nha không chỉ kiểm soát quả bóng, họ kiểm soát cả hệ tọa độ của trận đấu. Vậy, Bồ Đào Nha sẽ đối phó với chiếc bẫy này bằng cách nào? Câu trả lời nằm ở nghệ thuật thoát pressing mang tính toán học. Dựa trên những dữ liệu thu thập được từ trận đấu với Croatia, ban huấn luyện Bồ Đào Nha đã xây dựng một quy trình thoát pressing gồm 3 giai đoạn. Giai đoạn đầu tiên là thu hút áp lực. Họ chủ động luân chuyển bóng rất chậm ở phần sân nhà. Mục đích là kích thích các tiền đạo Tây Ban Nha dâng cao đội hình. Giai đoạn thứ hai là tạo ra sự hỗn loạn ở các vị trí liên kết. Khi đối phương dâng lên, những khoảng trống nhỏ sẽ xuất hiện ở phía sau lưng hàng tiền vệ. Và giai đoạn cuối cùng là tung ra đường chuyền mang tính xuyên tuyến. Đường chuyền này đòi hỏi một sự chính xác đến từng milim. Nó phải đủ mạnh để vượt qua tầm chân của tiền vệ đối phương, nhưng cũng phải đủ êm để đồng đội đỡ bước một. Bồ Đào Nha không sợ áp lực. Họ xem áp lực chính là chất xúc tác để thực hiện những pha phản công có độ sát thương hàng đầu. Bây giờ hãy cùng hướng mắt lên sa bàn số để phân tích điểm nóng quyết định. Cuộc đối đầu cá nhân giữa Rodri và Bruno Fernandes. Đây chính là hai bộ não, hai trung tâm năng lượng của cả hai đội bóng. Hãy nhìn vào bản đồ nhiệt hiển thị trên màn hình. Rodri như một mỏ neo vững chắc, án ngữ ngay trước hàng phòng ngự Tây Ban Nha. Phạm vi hoạt động của anh ấy bao phủ toàn bộ khu vực vòng tròn trung tâm. Rodri là người đánh chặn, là người thu hồi bóng và cũng là người điều tiết nhịp độ trận đấu.
Ngược lại, Bruno Fernandes lại là một chiếc xe công thức 1, di chuyển không biết mệt mỏi. Bản đồ nhiệt của Bruno rực đỏ ở những khu vực không cố định. Anh ấy có lúc lùi sâu, xin bóng từ trung vệ. Có lúc lại bất ngờ xuất hiện ở ngay rìa vòng cấm đối phương. Sự va chạm giữa Rodri và Bruno sẽ quyết định thành bại của cả hệ thống. Nếu Rodri khóa chặt được Bruno, Bồ Đào Nha sẽ mất đi nguồn sáng tạo lớn nhất. Nhưng nếu Bruno thoát khỏi sự đeo bám của mỏ neo này, hệ thống phòng ngự của Tây Ban Nha sẽ bị xé toạc. Ai sẽ là người chiến thắng trong cuộc chiến cân não này? Chúng ta đã đi qua một nửa chặng đường phân tích chuyên sâu về mặt chiến thuật. Có những con số đã khiến chúng ta phải kinh ngạc. Nhưng bóng đá không phải là một phương trình chỉ có những ẩn số khô khan. Bóng đá còn có yếu tố con người và những khoảnh khắc thiên tài. Ngay lúc này, tôi muốn dành một câu hỏi cho tất cả quý vị đang theo dõi video. Theo anh em, giữa bản năng sát thủ của Cristiano Ronaldo và sự lập trình hoàn hảo của De La Fuente, điều gì sẽ chiến thắng? Hãy để lại bình luận của bạn ngay phía dưới video này. Sự tương tác của các bạn chính là động lực để chúng tôi tiếp tục mổ xẻ những góc khuất chiến thuật. Bây giờ, hãy quay trở lại với sa bàn số để đến với phần phân tích 3 nội dung cốt lõi của trận đấu. Nội dung bắt buộc đầu tiên mà bất kỳ chiến lược gia nào cũng phải quan tâm chính là quá trình xây dựng lối chơi từ tuyến dưới. Hay chúng ta vẫn thường gọi là quá trình build up. Ở trận đấu này, quá trình build up của hai đội mang hai sắc thái hoàn toàn đối lập. Tây Ban Nha lựa chọn sự an toàn nhưng cực kỳ chủ động. Hai trung vệ của họ sẽ mở rộng sang hai biên, gần như chạm vào đường biên dọc. Thủ môn của Tây Ban Nha sẽ dâng cao, đóng vai trò như một trung vệ thứ ba. Họ tạo ra một cấu trúc hình tam giác hoặc hình kim cương ở phần sân nhà. Cấu trúc này giúp họ luôn có ít nhất một lựa chọn chuyền bóng khi bị đối phương áp sát. Quả bóng được luân chuyển theo một trục ngang trước khi tìm thấy một khe hở để tịnh tiến lên phía trên. Còn Bồ Đào Nha thì sao? Họ không build up theo trục ngang. Họ build up theo trục dọc. Quá trình xây dựng lối chơi của Bồ Đào Nha diễn ra với tốc độ nhanh hơn rất nhiều. Họ chấp nhận rủi ro bằng những đường chuyền ngắn ngay trong vòng cấm địa của mình. Họ muốn kéo toàn bộ khối đội hình áp sát của Tây Ban Nha vào sâu nhất có thể. Để rồi, chỉ bằng một pha chạm bóng tinh tế của thủ môn hoặc trung vệ lệch biên, quả bóng sẽ được phóng thẳng lên tuyến trên. Đó là một sự mạo hiểm có tính toán. Một pha build up thành công của Bồ Đào Nha có thể ngay lập tức đặt hàng phòng ngự đối phương vào tình trạng báo động đỏ. Nội dung thứ hai, và cũng là xương sống của cả hai hệ thống, chính là vai trò của các tiền vệ trung tâm. Tuyến giữa chính là chiến trường khốc liệt nhất, nơi không có chỗ cho những sai lầm. Trong hệ thống Tiki-Taka 2.0, các tiền vệ trung tâm không chỉ làm nhiệm vụ chuyền bóng. Họ là những người định hình không gian. Họ phải có một nhãn quan chiến thuật đạt mức độ thấu thị. Mỗi khi nhận bóng, họ đã phải biết rõ vị trí của ba đồng đội và hai đối thủ xung quanh. Nhiệm vụ của họ là thực hiện những đường chuyền mang tính kích hoạt. Kích hoạt các cầu thủ chạy cánh, dâng cao. Kích hoạt các tiền đạo bằng cắt vào khoảng trống. Đối với Bồ Đào Nha, tiền vệ trung tâm lại là những chiến binh thực thụ. Họ không cần kiểm soát bóng quá nhiều, nhưng họ phải có khả năng đánh chặn tuyệt vời. Họ chính là những bộ lọc ngăn chặn những đường chuyền xuyên tuyến của Tây Ban Nha. Đồng thời, ngay khi giành lại quyền kiểm soát bóng, họ phải ngay lập tức chuyển đổi trạng thái. Một tiền vệ trung tâm của Bồ Đào Nha phải có khả năng tung ra một đường chuyền dài có độ chính xác như một lập trình viên. Trận đấu này sẽ được định đoạt bởi việc tuyến giữa bên nào giữ được sự tỉnh táo lâu hơn. Nội dung thứ ba, và cũng là mục đích cuối cùng của mọi chiến thuật, chính là cách khai thác khoảng trống. Trong bóng đá hiện đại, khoảng trống không tự nhiên sinh ra và cũng không tự nhiên mất đi. Khoảng trống được tạo ra bởi những bước chạy và sự di dịch của hệ thống. Tây Ban Nha khai thác khoảng trống bằng sự kiên nhẫn. Họ ban bật liên tục ở một biên để thu hút sự chú ý của toàn bộ hàng phòng ngự đối phương. Khi khối phòng ngự của Bồ Đào Nha bị kéo lệch sang một bên, khoảng trống sẽ xuất hiện ở biên đối diện. Và ngay lập tức, một đường chuyền dài đảo cánh sẽ được thực hiện. Cầu thủ chạy cánh của Tây Ban Nha
sẽ có cơ hội đối đầu 1-1 với hậu vệ đối phương trong một không gian cực kỳ rộng rãi. Bồ Đào Nha lại khai thác khoảng trống theo một cách khác. Họ không chờ đợi khoảng trống xuất hiện, họ chủ động tạo ra nó. Bằng cách nào? Bằng những pha di chuyển ngược hướng của các tiền đạo. Một tiền đạo sẽ chủ động lùi sâu, kéo theo một trung vệ của Tây Ban Nha, dâng cao. Ngay lập tức, khoảng trống sẽ lộ ra, ở ngay vị trí mà trung vệ đó vừa bỏ lại. Một cầu thủ tốc độ từ tuyến 2 sẽ băng vào khoảng trống đó để đón đường chọc khe. Đây là cách khai thác khoảng trống mang tính sát thương cực cao vì nó đánh thẳng vào tử huyệt của hàng phòng ngự. Tuy nhiên, chúng ta cần phải có một cái nhìn mang tính phản biện. Không có một hệ thống chiến thuật nào là hoàn hảo. Mỗi sơ đồ đều mang trong mình những mầm mống của sự thất bại. Tiki-taka 2.0 của Tây Ban Nha dù rất mạnh mẽ nhưng lại đối mặt với một nguy cơ lớn. Đó là khoảng trống phía sau lưng hàng phòng ngự khi họ dâng cao. Nếu các tiền vệ trung tâm không kịp thời áp sát khi mất bóng, Tây Ban Nha sẽ phải trả giá đắt bởi những cầu thủ có tốc độ xé gió bên phía Bồ Đào Nha. Ngược lại, lối chơi phòng ngự phản công của Bồ Đào Nha cũng là một con dao hai lưỡi. Nếu họ lùi quá sâu và nhường hoàn toàn quyền kiểm soát cho Tây Ban Nha, họ sẽ tự đặt mình dưới một áp lực khủng khiếp trong suốt 90 phút. Chỉ cần một phút lơ là, một pha phán đoán sai cự ly, hệ thống phòng ngự của họ sẽ bị xuyên thủng. Bóng đá là trò chơi của những sai lầm. Và đội chiến thắng là đội biết cách hạn chế sai lầm của mình đến mức tối đa. Chúng ta đang đi đến những giây phút cuối cùng của bài phân tích. Mọi dữ liệu đã được phơi bày, mọi phương án chiến thuật đã được mổ xẻ trên sa bàn số. Đây chắc chắn sẽ là một trận đại chiến đi vào lịch sử. Một cuộc đối đầu giữa hai trường phái, hai tư duy, hai đỉnh cao của bóng đá đương đại. Dự báo của tôi, trận đấu sẽ được quyết định trong hiệp thi đấu thứ 2. Khi thể lực của các cầu thủ suy giảm và những khoảng trống bắt đầu lộ ra rõ ràng hơn. Đội bóng nào sở hữu những cá nhân biết biến những thuật toán khô khan thành những khoảnh khắc thiên tài sẽ là người giành chiến thắng. Tôi tin rằng trận đấu này sẽ không có chỗ cho một kết quả hòa. Một bàn thắng duy nhất xuất phát từ một khoảng trống chỉ rộng vài mươi cm sẽ định đoạt số phận của cả hai đội bóng. Cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng chúng tôi trong suốt hành trình phân tích chuyên sâu này. Sự chú ý của quý vị là phần thưởng lớn nhất đối với đội ngũ sản xuất chương trình. Thay vì đưa ra những lời kêu gọi đăng ký kênh theo cách thông thường, tôi muốn dành quyền quyết định cho chính các bạn. Bạn muốn tôi mổ xẻ tử huyệt nào của đội tuyển Tây Ban Nha trong video tiếp theo? Hãy để lại ý kiến của bạn ở phần bình luận. Chúng tôi sẽ tổng hợp và mang đến cho bạn những góc nhìn sắc bén nhất trong chương trình lần sau. Xin chào và hẹn gặp lại trên sa bàn số.